mình sẽ đưa cả nhà đến một địa điểm cực hot được UNESCO công nhận, đó chính là khu du lịch sinh thái Tràng An. Mọi người tham quan với mình nhé, let's go! Hôm nay là ngày cuối tuần, quá trời người đến tham quan luôn các bạn ơi. Nhà mình phải xếp hàng mất hết 4 tiếng đồng hồ mới đi tới bến thuyền. Nào là người xếp hàng, lại xếp hàng và xếp hàng dài. Hay, cuối cùng cũng đến được bến thuyền rồi. Mà công nhận hôm nay khách đông thiệt. Theo mình tìm hiểu có khoảng hơn 1.000 thuyền chở khách du lịch tham quan. Mỗi thuyền chở tối đa 6 người nhé, và ít nhất là 4 người. Do nhà mình chỉ có 3 thành viên nên ghép với 2 bạn trẻ Gen Z khác. Bắt đầu tham quan thôi mọi người ơi! Hiện nay Tràng An có 3 tuyến tham quan, cho mình chọn lựa nhé. Hành trình tuyến 1, bến thuyền, đền Trình, hang tối, hang sáng, hang nấu rượu, đền Trần, hang Ba Giò, hang Seo, hang Sơn Dương, Phủ Khống, chùa Báo Hiếu, hang Khống, hang Trần, hang Quy Hậu, quay về bến thuyền. Thời gian khoảng 3 tiếng rưỡi đến 4 tiếng rưỡi, tùy thuộc vào thời gian du khách ở lại trên các điểm dừng chân. Hành trình tuyến 2, bến thuyền, hang Lắm, hang Vạn, hang Thánh Chùa, đền Suối Tiên, hang Đại, hang Cung Vũ Lâm, quay về bến thuyền. Thời gian khoảng 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng. Hành trình tuyến 3, bến thuyền, đền Trình, hang Mây, Suối Tiên, hang Địa Linh, hang Đại, hang Cung Vũ Lâm, phiên Trường Công, còn gọi là làng Thủ Dân, quay về bến thuyền. Thời gian khoảng 3 tiếng đến 3 tiếng rưỡi. Nhà mình đã tham quan tuyến 1 rồi, nên hôm nay quyết định tham quan tuyến 2 xem có gì hay ho không nào. Tuyến tham quan số 2 đưa các bạn qua 4 hang động và 3 điểm tâm linh, theo lộ trình khép kín với thời gian khoảng 3 tiếng đồng hồ. Nếu bạn chưa đến Tràng An thì cùng gia đình mình xem đến hết clip nhé. Còn để du lịch Tràng An rồi thì biết đâu bạn chưa đi qua tuyến 2, hãy cùng gia đình mình tham quan nhé mọi người. Hang Lắm. Đây là địa điểm đầu tiên trong hành trình tuyến 2 Tràng An. Hang Lắm có chiều dài 60 m. Khi đi thuyền qua hang Lắm sẽ sang Thung Lắm, có diện tích khoảng hơn 9.000 m². Hang này khá hẹp, cảm giác khi đi qua hang rất là mát các bạn ạ. Ánh sáng bên ngoài hút vào hang đủ để cho ta thấy đường mà tiến về phía trước. Nhìn những bác chèo thuyền bằng tay thì mình mới thấy họ là những người có đôi tay khỏe. Theo mình tìm hiểu, đây là những bác lớn tuổi nhận công việc chèo thuyền đưa du khách tham quan tại đây. Rất ít thấy các bạn trẻ làm công việc này, họ đều đi làm những công việc khá xa nhà, xa quê hương. Điểm đến tiếp theo là đền Cao Sơn. Trước khi lên bờ cũng không quên nhìn xem thuyền mình số mấy, để Trúc còn biết là thuyền nào vì rất đông du khách thời điểm này. Đền thờ thần Cao Sơn hay là thần núi, vị thánh thờ hùng vương thứ 18 có công đánh quân thuật, trị thủy, phát triển sản xuất nông nghiệp. Ngôi đền được xây dựng, được trùng tu và tôn tạo vào năm 2017. Vì đây cũng là hành trình tham quan trải nghiệm và tâm linh, nên gia đình mình cũng ghé vào cầu xin sức khỏe, bình an và hạnh phúc.
Tràng An là di sản hỗn hợp, đồng thời là di sản thế giới kép đầu tiên và duy nhất ở Đông Nam Á. Quần thể danh thắng Tràng An sở hữu cảnh sắc thiên nhiên độc đáo, ấn tượng. Đến đây bạn chắc chắn sẽ bị choáng ngợp khi đứng trước khung cảnh thiên nhiên trùng điệp với nào đá núi, hang rộng, hệ sinh thái động thực vật đa dạng, cùng một loạt các di tích lịch sử nổi tiếng khác. Tiếp theo là tham quan hang Vạn nhé mọi người. Hang Vạn có độ dài 250 m. Theo người dân địa phương, tên Vạn xuất phát từ việc khi chèo thuyền qua hang sẽ tạo nên tiếng vang lớn. Hang Vạn nối liền thôn Lắm và thôn Án La. Nơi đây có phim trường Bộ Phim Công. Vì hang này khá dài nên bên trong hang có thắp sáng để dễ dàng chèo thuyền và tham quan khung cảnh bên trong hang. Cũng giống như hang Lắm, hang Vạn cũng khá mát mẻ, càng đi vô càng sâu, càng cho ta trải nghiệm khám phá rất hấp dẫn. Và những hang động ở Tràng An thì đi theo một chiều nha, vô đường này nhân ra đường khác, chúng ta không quay lại hang này nữa. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Xa xa đó chính là thủy đền. Thủy đền được xây dựng và tu tạo từ nhiều năm trước.
bao quanh bởi những dãy núi đá vôi hùng vĩ. Ở Thủy Đền thường xuyên có các nghệ nhân biểu diễn những làn điệu dân ca quê hương phục vụ du khách. Khu Thủy Đình là một trong những địa điểm khiến làm lượng khách lân lân. Ở đây ngồi trên thuyền mang theo dòng nước với mé chèo khu nhẹ, cảnh sắc thiên nhiên non nước, đẹp mê hồn sẽ khiến ta lưu luyến mãi. Bên trong thủy đền có một quả chuông lớn và được thỉnh lên vào những ngày lễ. Sau khi đi ngang qua thủy đền, chúng ta sẽ lại tiếp tục tham quan hang Tán Trượt. Hang Thánh Trượt có độ dài 300 m. Hang động này có hệ thống nhũ đá đẹp giống như những bức sen, lung linh, huyền ảo. Dân gian tương truyền rằng từ xa xưa có một vị thánh mải mê ngắm cảnh đẹp nơi đây nên trượt chân ngã xuống. Cái tên Thánh Trượt cũng xuất phát từ đó.
lên bờ để tham quan đền Suối Tiên. Thờ Thánh Quý Minh Đại Vương và Phu Nhân. Hàng năm vào đầu xuân, người dân mở hội Thánh Quý Minh Đại Vương, rước kiệu trên sông, trăm thuyền nái đuôi, xuyên 10 hang động vào Suối Tiên, cầu mong quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng tốt tươi, người người hạnh phúc. Đoạn này do du khách quá đông nên thuyền cũng bị kẹt luôn nha mọi người. Từng thuyền nối đuôi nhau chờ lượt vào hang đại. Và đây cũng là hang động cuối cùng trong tour tham quan tiếng Anh nha mọi người. Hang đại dài 200 m, giống như cái tên của hang, lòng hang này rất rộng, thông thoáng, từng dòng thuyền nối đuôi nhau trong hang động tạo cho chúng ta cảm giác rất thú vị và thích thú.
Điểm đến cuối cùng là hành cung Vũ Lâm. Vì thời gian có hạn nên thì mình chỉ ghé ngang và không lên bờ tham quan. Hành cung Vũ Lâm là một căn cứ quân sự của nhà Trần, nằm trong vùng lõi của quần thể danh thắng Tràng An. Đây từng là nơi các vua thời đầu nhà Trần lập căn cứ địa để củng cố lực lượng phản công giải phóng Đại Việt trong cuộc kháng chiến đánh tan quân xâm lược Nguyên Mông lần thứ 2, lần thứ 3. Nơi đây còn gắn với sự kiện các vua nhà Trần xuất gia tu hành, mở mang Phật giáo. Khu vực hành cung bao gồm 7 đền thờ, gồm đền thờ các vị vua Trần, Đức Thánh Trần, chùa Hai Phúc, điện thờ Mẫu, đền thờ các bậc trung thần tướng sĩ, triều nhà Đinh. Nếu một ngày nào đó bạn muốn về với thiên nhiên, về với những di sản của Việt Nam được UNESCO công nhận, thì hãy nghĩ ngay đến Thiện An nhé. Một cảm giác thư thái ngồi trên con thuyền len lỏi qua cái hang động và một chút tâm linh nơi những đền trong danh thánh sẽ làm bạn có nhiều năng lượng tích cực hơn trong cuộc sống. Nếu bạn đã xem đến cuối clip, có lẽ đừng quên cho gia đình mình một like và đăng ký kênh để đón xem hành trình tiếp theo của gia đình mình nhé. Thank you and bye bye!